Bạn đã bao giờ nhìn thấy một con cá dài hơn 1 mét chưa? Ngoài ra còn có một con tôm hùm khổng lồ nặng hơn 10 kg. Hãy xem anh ba trà cú của chúng ta sẽ làm thế nào để bắt tôm hùm siêu to siêu khổng lồ này nhé. Trong một phút nhàn rỗi sinh nông nổi, anh ba trà cú của chúng ta quyết định tạo ra một chuyến đi đáng nhớ nhất trong cuộc đời. Anh ba trà cú cùng những người anh em sợ vợ của mình lái 2 chiếc du thuyền ba xu đến một vùng đất xa xôi. Nước biển ở đây rất trong và xanh, phải nói là hoàn mỹ. Xung quanh đây thì lại không có người. Mặt biển thì trông rất yên tĩnh, không có cả một gợn sóng. Anh ba trà cú lái con du thuyền đồng nát của mình đến vùng biển có nhiều tôm hùm nhất. Sau khi lên đồ, anh nhảy thẳng xuống biển. Tôm hùm thường sống ở các rạn san hô, thông thường là ở độ sâu dưới 10 mét. Vì vậy với kinh nghiệm 20 mấy năm thả rông bơi ở sông của làng, anh ba không cần phải dùng đến bình oxy. Vừa xuống nước chưa kịp ướt người, đập vào mắt anh ba đã là vô vàn các loại cá. Thế nhưng mấy em cá này nhỏ quá không đủ để dắt răng. Anh ba bèn quyết định bắt một con tôm hùm bằng tay không. Tôm hùm là một loại khá nhanh nhạy ở dưới nước, muốn bắt chúng không hề đơn giản. May mắn thay, đôi mắt và bàn tay của anh ấy rất nhanh nhạy. Anh ba đã nhanh chóng bắt được con tôm hùm đầu tiên của ngày hôm nay. Mặc dù đầu không lớn lắm nhưng chân của em nó rất khỏe. Giữ chặt lấy cánh tay của anh ba. Nếu cố kéo nó ra, rất có thể nó sẽ làm rách bộ đồ lặn. Ở vùng biển này có tất cả 3 loại tôm hùm khác nhau, loại này là bé nhất. Với cái nư ăn thủng nồi trôi dế của anh ba thì con tôm hùm này không đủ nên anh và mấy người anh em sợ vợ của mình tiếp tục lặn xuống biển để tìm kiếm con mồi to hơn. Ta nói đầu xuôi đuôi lọt, khởi đầu của anh ba đã thuận lợi như vậy thì hứa hẹn hôm nay là một bữa no đạm hải sản đây. Lại một dạng san hô nữa, hứa hẹn có miếng mồi ngon ẩn nấp quanh đây. Ô kìa, bạn của anh ba trà cú là anh Cam 10 Tú đang căng cơ đít thít cơ mông làm gì kia kìa. Hóa ra anh Cam 10 Tú vừa bắt được một con tôm hùm lớn hơn con của anh ba. Để có thể thuận lợi bắt được em nó, mấy anh trai này cũng bị ăn vả không ít vì em tôm hùm này ra sức chống cự. Để có thể thấy được chính xác kích cỡ của con tôm hùm này lớn như thế nào, hai anh bèn vác nó lên tàu để đo thử. Anh ba lấy ra một cái thước và đo kích thước của con tôm hùm. Chỉ riêng phần thân của em nó đã dài 60 cm, nếu tính cả phần râu của nó thì đến gần 1 mét. Vừa to vừa dài thế này thì anh trai nào cũng ao ước có cả. Để bắt được một con tôm hùm lớn hơn nữa, anh ba sẽ xuống nước một lần nữa. Dưới rặng san hô này có vẻ có một em tôm hùm rất là to đang trốn, khỏi phải nói đây có lẽ là thiên đường cho những ai thích ăn tôm hùm rồi. Không thể bỏ lỡ miếng ngon vừa tươi vừa to như thế này được. Anh gồng đít lôi nó ra, mặc dù đã bị tóm gọn nhưng em này vẫn ra sức vùng vẫy. Có điều em tôm này đang mang một đống trứng bên mình. Tuy hơi báo cha báo mẹ nhưng anh vẫn biết đâu là điểm dừng. Vì thế dù cho con tôm này trông siêu mờ lem nhưng anh vẫn quyết định thả em nó về lại hốc đá. Để bắt được nhiều tôm hùm lớn hơn, họ bắt đầu di chuyển qua vùng biển khác. Vì những con tôm hùm di chuyển rất nhanh dưới rạn san hô. Trong trường hợp này, anh ba đành dùng tuyệt chiêu tuy tao yếu nhưng anh em tao đông. Mấy anh tập hợp lại để vây bắt nó, chặn mọi đầu ra của cái hố xem mày chạy kiểu gì. Một màn bắt tôm cực kỳ gay cấn đã diễn ra. Gấu cảm thấy mấy anh trai này cũng ra gì đấy chứ. Đang bắt tôm ở dưới nước mà dễ như săn bắt ở trên bờ vậy. Dưới sự hợp tác ăn ý cũng như với kinh nghiệm 30 phút bắt tôm của mình thì chỉ với 2 người đã bắt được một con tôm hùm vừa to vừa khỏe. Sau đó, khi họ đang định quay trở lại mặt nước một lần nữa thì anh Cam 10 Tú bạn anh ba đã bị em tôm vả cho 2 phát rồi em chạy mất. Phải nói em tôm này quá là khủng khiếp, mặc dù mấy anh đều là dân chuyên đi mò cua bắt ốc mà cũng phải chịu thua với em nó, thế nhưng dễ gì mấy anh bỏ cuộc, quyết tâm bắt được em này nên các anh lặn xuống một lần nữa vì trông mờ lem như thế chắc chắn thịt sẽ ngon hơn thịt ở mấy quán buffet hải sản gần nhà rồi. Chỉ với một cú nhảy thôi nó đã chạy xa cả mét rồi. Anh ba phải mất một thời gian quay xe thì mới có thể đuổi tiếp. Một màn rượt đuổi còn căng thẳng hơn cả phim bom tấn Hollywood. Tôm à, mày ra đây chơi với anh mày đi, chúng ta cùng chơi trò nấu ăn nhé. Cuối cùng anh ba cũng thành công tóm gọn em nó trong tay. Bên dưới thì anh Cam 10 Tú vẫn tích cực bắt thêm tôm hùm, thậm chí còn chui cả đầu vào hang đá. Sau một hồi lọ mọ mãi cuối cùng cũng tìm ra con tôm này, mày trốn cũng kỹ đấy, không cho nó cơ hội nhảy đi. Anh chàng đã nhanh tay tóm ngay vào cái đầu. Nó có vẻ vẫn sung sức quấy đục cả nước, nhưng lần này các anh sẽ không nương tay nữa đâu. Cuối cùng đã giải cứu con tôm khỏi chết đuối thành công. Trông nó to chà bá như thế kia thì ăn phải 3 ngày 3 đêm mới hết được. Mới cầm lên thôi mà anh Cam 10 Tú đã rớt nước miếng. Anh chàng đã tưởng tượng ra 100 món tôm trong đầu của mình rồi. Do lo lắng ăn quá nhiều hải sản có khi hút mất nên các anh chỉ săn bắt cho vui thôi nên quyết định để dành để hôm sau ăn tiếp. Con tôm hùm này cuối cùng cũng được thả về nơi ở của mình. Không thể đợi lâu hơn được nữa, các anh quyết định sẽ làm bữa buffet tôm hùm để hưởng thành quả của một ngày mệt mỏi dưới biển. Chỉ với một cái bàn và vài cái chảo thôi, các anh đã có thể chế biến món tôm hùm ngay tại biển luôn. Đã đến lúc hai anh thể hiện tại nấu nướng siêu hạng của mình rồi. Đầu tiên anh dùng con dao siêu bén để cắt phần thân của con tôm ra làm đôi. Nhìn phần thịt tươi ngon trắng nõn kia thôi cũng khiến nước dãi của tôi tràn ra rồi. Con thứ hai thì phần đầu khá là cứng. Muốn tách ra thì anh ba phải dùng tay đóng mạnh con dao vào. Cảm thấy không cắt được bằng dao nên anh quyết định sẽ bẻ nó bằng chính nội lực của mình. Dăm ba con tôm hùm làm sao mà làm khó được anh. Đối với con tôm này chúng ta sẽ không bỏ qua một cái gì hết.
Ngay cả cái vỏ của nó chắc cũng khá nhiều dinh dưỡng, dùng kéo cắt đôi phần thân còn lại vào, cuối cùng cũng đến phần nấu chín sản phẩm. Vỏ tôm thì cho vào nồi hấp và chỉ cần chờ đợi thôi là các anh đã có món tôm hùm ngon lành cành đào rồi. Cuối cùng con tôm trong nồi cũng đã chín, chỉ xem video thôi mà tôi đã thấy nó ngoan đến mức không chịu được nữa rồi. Món tôm hấp gia truyền 3 đời cùng nước chấm thần kỳ được làm trong tay siêu đầu bếp chắc chắn sẽ ngon hơn món tôm lẩu buffet ở trong nhà hàng. Những người không làm mà đòi có ăn cũng đã có mặt đầy đủ để thử xem tôm hùm có giòn không. Chắc là không giòn đâu, mới thử có một miếng thôi mà cảm tưởng như cả vị đại dương trong miệng vậy, ta nói nhức cái nách. Đúng là ra biển bắt tôm hùm và cái kết bất ngờ. Một ngày mệt mỏi bắt tôm hùm dưới biển và cuối cùng thành quả cũng đã được thưởng thức. Những màn đuổi bắt căng như dây đàn của anh ba cùng mấy người anh em xã hội của mình cũng được đền đáp xứng đáng. Nghèo thì không sợ, nghèo mà người ta tưởng là mình giàu mới sợ. Sau mấy ngày bốc bắt họ để có thể giàu lên nhưng chỉ thu về một đống nợ, hai anh trai này bèn lên rừng để trốn chạy khởi thế giới. Ở đây cả hai sẽ tìm cách chinh phục một thứ vô cùng nguy hiểm và đáng sợ, tuy cực kỳ nổi tiếng nhưng lại chưa có ai thực sự trông thấy cả. Đó chính là một loài thủy quái siêu to khổng lồ. Để có thể dễ dàng thu phục được em nó, đương nhiên anh Ba Trà Cú và anh Cam Mười Tú không thể tay không bắt giặc. Hai anh đã chuẩn bị sẵn cần câu, nhưng có vẻ nhìn quả cần này hơi bé tí teo thế này thì có vẻ đáng quan ngại. Liệu nó có đủ sức lôi lên một quái thú của dòng sông không nhỉ? Nhưng thôi, dù sao phải thử mới biết được chứ nhỉ. Sau khi ném mồi là chiếc đầu cá xuống sông, cả hai bắt đầu nhún nhảy và chờ đợi. Anh Cam Mười Tú cắm cần câu xuống đất để tìm bụi cây nào đó giải quyết nỗi buồn. Thế nhưng còn chưa kịp xả hết thì cây cần bắt đầu quay. Anh Ba vội chạy đến nắm cần và kêu lên để gọi thêm sự trợ giúp. Đúng là đi đái cũng không yên mà. Anh Cam Mười Tú từ bụi cây lao ra, cả hai người liên tục quay tay cây cần cong vút. Liệu rằng cuộc đời họ sẽ nở hoa hay là bế tắc đây? Có vẻ như là hai con cá này đều to và trong đây. Dù dùng hết cái nết đàn ông trong người để quay cần thế nhưng phải mất thời gian khá lâu họ mới có thể lôi được chúng vào trong bờ. Mặc dù là cá nằm trên thớt nhưng chúng ra sức chống cự vô cùng mạnh mẽ, nhưng anh đây đã muốn thì bố thằng nào có thể cản nổi anh. Ôi má ơi, liệu tôi có nhìn nhầm không đây? Có lẽ nào là một con cá sấu hỏa tiễn không nhỉ? Trong lúc đó thì anh Cam Mười Tú vẫn đang liên tọi căng cơ mặt gồng cơ đít, dùng hết công suất để quay tay lôi con cá còn lại tới gần, nhưng có vẻ như mọi chuyện cũng chẳng hề dễ dàng gì. Đột nhiên nghe tiếng anh hét lên thất thanh, có vẻ như chiến lợi phẩm này ngoài sức tưởng tượng của anh. Hai anh chạy vội đến gần vị trí cá cắn câu. Ôi đậu má thánh thần ơi, đó là một con cá sấu cỡ đại. Nó quá lớn nên anh Ba làm sao có thể kéo được em nó lên, trong khi không thấy cái mặt anh Cam Mười Tú đâu. Phải nói là chiếc cần của anh tuy nhỏ nhưng mà có võ. Dù em cá này cũng không chịu chết, ra sức cố gắng vùng vẫy để chạy thoát nhưng làm sao có thể chạy trốn khỏi bàn tay anh. Sau một hồi vật lộn, anh Ba, một người máu liều nhiều hơn máu não, quyết định lội xuống dưới mò mẫm để bế được em nó lên bằng tay không. Phải nói là các cụ nhà ông anh này gánh còng lưng, chứ với cái hành động coi trời bằng vung này thì lỡ mà em nó có vui mồm tớp yêu cho một cái thì có mà nhớ nhau cả đời. Anh cẩn thận mò xuống bụng nó vật vã mãi, cuối cùng cũng bế được con cá nổi lên trên mặt nước. Anh Ba đã sống trên đời này 30 năm trời nhưng đây là lần đầu tiên anh được chứng kiến một con cá to đến thế này, đúng là niềm vui ngoài mong đợi. Đến con vợ ở nhà nặng gần 6 yến anh còn vác lên giường được thì chiếc cá này có là gì đâu cơ chứ. Tuy hơi vất vả nhưng thành quả lại vô cùng ngọt ngào nên anh vô cùng sung sướng, miệng cười thiếu nước rớt cả hàm răng ra ngoài. Sau đó anh nhanh chóng kiếm một sợi dây để có thể cột vào người em nó. Gấu tò mò không biết loài cá này bản tính nó hiền lành, nhút nhát hay vì đã vật lộn mất sức quá nhiều mà con cá nằm yên một cách kỳ lạ. Khi được anh Ba bế xuống nước nó mới động đậy một chút, tưởng là nghèo luôn rồi cơ chứ. Là trời, nhìn hàm răng lởm chởm của nó kìa, trông mới uy tín làm sao, chỉ một lần đớp có khi đi luôn cả bàn tay ý chứ. Lúc này anh Cam Mười Tú mới ở đâu đi đến, đúng là có phúc cùng hưởng có họa tự chịu mà, lúc vật lộn thì cô thấy ông đâu. Hai anh trai cẩn thận kiểm tra kích thước của con cá, trông cũng rất chi là chuyên nghiệp đấy chứ, liệu nó có thể lớn đến đâu nhỉ? Thật không tin nổi, chiều dài của nó lên tới 2 mét một các bác ạ, đỉnh thật. Có vẻ như hôm nay ông bà phù hộ nên may mắn một cách bất ngờ ý chứ. Để ý kỹ hơn anh Ba phát hiện ra có vẻ như con cá đang bị nhiễm trùng mắt hay gì đó, vì đôi mắt của nó đỏ kè và sưng khá to, cộng với việc phản ứng cũng khá chậm chạp. Tuy cũng muốn quay rõ bộ nhá của em nó để đăng lên mạng xã hội sống ảo cho bằng bạn bằng bè nhưng anh không tài nào mở miệng nó ra được, dù sao cũng cần phải bảo vệ cho đôi bàn tay phải để thực hiện chuyên môn mò cua của mình chứ, lỡ chẳng may trả bài không tốt lại phải ra đường không biết chừng. Em cá này có vẻ thái độ khá là lồi lõm, ánh mắt rất chi là phán xét anh Ba. Xem gì xem, lẹ lẹ cho boss còn về với vợ sen ơi, 30 tuổi đầu rồi mà chưa nhìn thấy cá sấu bao giờ à, quê là quê chúng mình, quê quá. Sau khi nghiên cứu một thời gian, anh Ba Trà Cú quyết định sẽ thả con cá đi, nếu nó là của bạn thì nó sẽ quay lại, còn nếu nó không là của bạn thì không nên cố giữ làm gì. Nó thuộc về thế giới tự nhiên đầy tự do này, nó sẽ không quen cảm giác bị kìm kẹp, nếu có duyên chúng ta có thể sẽ gặp lại nhau, lần tới để xem em cá này có thể to lớn đến mức nào nữa nhé. Lần này để đổi vận, hai anh trai quyết định di chuyển qua một khu khác, trời ngày càng nắng to nhưng gió rừng lồng lộng mát mẻ vô cùng, họ tiếp tục chuyến thả thính của mình. Ông anh Ba Trà Cú này cởi trần để lên tinh thần câu cá tiếp. Ôi ông anh ơi, nhờ ông anh mặc áo dùm chứ không hiệp dâm mắt người nhìn quá. Có vẻ như anh này vừa có phát hiện ra gì đó. Tuy nhiên con cá này khá bé, anh dễ dàng lôi nó lên hít khí oxy chào mặt trời.
Can cái tối đi lang thang bạ đâu đớp đấy nên phải hứng chịu kết cục bị lôi lên bờ làm trò tiêu khiển cho các anh trai. Mặc dù em này bé nhưng có vẻ cái ré nó tơ nên nó cực kỳ hiếu chiến. Đang yên đang lành bị lôi lên bờ thì ai chẳng bực, nó liên tục vẫy mạnh đuôi, cuối cùng tham vọng sống mạnh mẽ, cùng với sự sức khỏe của tuổi trẻ, đã giúp nó thành công thoát ra khỏi móc câu của anh ba. Đang giải thích về sợi dây câu trong tay mình, có vẻ như anh ba ý thức được rằng một phần khiến em cá kia không chịu được phải bỏ đi là do cái mùi hôi nách của anh trai này nồng quá, nên anh quyết định mặc áo vào cho đỡ tra tấn mũi. Trong khi đó thì anh Cam 10 Tú, người từng giàu vì bạn sang vì vợ nhưng cuối cùng lại vỡ nợ vì người yêu, đang vào vị trí cố gắng gắn miếng mồi vào lưỡi. Anh vẫn đang sống trong hào quang rực rỡ của bản thân ngày trước và hy vọng có thể cải thiện tình hình đầy su cà na của mình bây giờ. Thì bên kia cần câu của anh Trắng lại rung lên một lần nữa thì đột nhiên anh Trắng phát hiện ra cần câu có tín hiệu, một chiếc đầu cá rất lớn đã nổi lên. Là trời thời tới rồi cản không kịp. Thế nhưng chơi với anh Cam 10 Tú nhiều nên anh bị lây cái đen của anh Cam, chỉ một phút lơ đãng mà em cá đã tuột khỏi tay anh. Anh ba lúc này đang tiếc đứt ruột, với độ cong của chiếc cần như thế thì sẽ hứa hẹn một em cái siêu to khổng lồ đây, thế mà anh lại để tuột mất, đúng là có không giữ mất đừng tìm. Đen hơn nữa khi đến miếng mồi của anh cũng chẳng còn cái nịt, anh Cam 10 Tú bèn đưa cho anh một miếng mồi khác. Chà, trong tình trạng của miếng cá này chắc anh Cam 10 Tú mới chỉ bảo quản nó được 1 năm chứ mấy, đảm bảo khi ngửi thì xóc tới tận óc. Sau khi dùng toàn bộ công lực, quăng cái cần ra thật xa thì họ lại tiếp tục chờ đợi, hy vọng lần này sẽ có một em cá béo ngậy đớp vào mồi câu. Cắn câu rồi, lôi nó lên nào anh ơi. Ôi không, có vẻ như do hấp tấp anh lỡ quay cần quá nhanh nên dây câu bị đứt, anh lại tay không. Có vẻ như may mắn cả ngày hôm nay của anh đã dồn hết vào em cá khổng lồ kia rồi. Sau khi cố gắng lì ra để câu trong vô vọng mà không được gì, họ quyết định quay trở về nhà vì lúc này trời đã bắt đầu tối. Mặc dù cuối ngày hơi su nhưng dù sao hôm nay họ cũng có một cuộc gặp gỡ siêu to khổng lồ với em cá sấu hỏa tiễn. Đó là một trải nghiệm thú vị mà không phải ai cũng có cơ hội được trải qua. Nếu là anh em có dám vào rừng để câu cá sấu như vậy không? Hãy bình luận cho Gấu Trắng biết với nhé. Video đến đây là kết thúc, hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo.